cầm hàng vào thì nó sẽ trùng vô, mình nhìn vô cái màu đó nấm đây này đó, cái màu đỏ thêm màu đỏ này đó là dương này, dẫn thêm kim đồng hồ, mở ra thì mình vô thêm đồng hồ đó. Vô xếp vô. Còn cái này mát cái này chấm mát đây này, chấm điện vô, chấm điện 220 vô, chấm điện bật automat này. Rồi sau đây nó có một tách này, không là tách này, không là tách, một là bật đó. Đây trước mình nhìn ở đây trước này. Đây trước mình nhìn dụ như sắt gì sắt mỏng, sắt dày thì mình tăng lên. Đây, cái đấm này mình chuyển xuống này, giảm này, giảm là sắt mỏng này giảm xuống đây đó. Nó mỏng là có 780 thôi, sắt mỏng là 70, còn sắt ở đây thì dụ lên xíu thêm 200 gram, sắt là dày mà. Còn mình bị dày nữa thì mình lên 150 200 đó. Tới đây là 206 này. Đúng sắt. Mỏng mỏng thì mình giảm anh đi xuống. Cái vậy thôi. Nó ké này nó đẹp. Hàng mà nó có cái vảy ké cho là đẹp. Độ ngấu nó cao á, nó mới về xuống. Đó về cái que hàng là theo cái sắt đúng không? Đúng rồi, ví dụ như không phải là trên sách. Đấy thì cái hàng đó thì ví dụ như mình muốn hàng cái này thì hồi mình chưa hàng đúng không? Cũng như dính vô cái này đó, dính vô cái này thì mình sẽ cắm ở chỗ đây vậy. Đó, rồi dính. Giống như mình dán ăn dán keo vậy đó, giống như dán keo mình tưởng tượng giống như mình dán keo lại cho nó dính vậy đó. Thay vì keo là mình cũng đỡ cho nó về, còn mình dán keo lên đợi dính thì cái hàng nó cũng cắm lên cái vật liệu như thế này đó, vậy là dính với nhau này. Mình cắm như vậy cái là hai cái này dính nhau, nó đốt trong này thuốc, nó đốt cái kẽm này ra, nó làm cho nóng hai cái vật liệu đây dính với nhau lại. Anh hiểu không? Đó vậy. Hàng gọi là hàng nối lại đó. Lấy tổng 5 que đi, 5 que. Sao không mua một hộp luôn để dành để dùng 75.000. Đó, 75.000 và 100 đây. Cái hộp của nó đi 75.000. 75.000. Để dốt cho 70 cũng được. Để dốt cho 70 cho mấy mình á. Để dành mình dùng cho năm quy là mình cần thế là không công rồi. Lấy thì cái đó mình cho luôn, mình không có tiền, nhưng mà ấy là tới lúc cần mới công mới chạy đi mua chứ. Giờ mình cứ cắm theo cái màu của cái bé này. Đó, cái màu đỏ này. Một cái nát này đen. Đó, mình cắm theo cái kiểu cắm theo cái màu sắc á. Biết được em cái mặt hành đó. Lấy
hành này đợi mình gọi công ty mình lấy phiếu hành công gọi cửa hàng